ngày vui cất qua, hai ta thương nhau đến già. Đón chào thành viên mới sang, đêm nay không say thì ta sẽ để anh trước con dâu hiền ngoan thế giới cha mẹ ai đây. Làm đám cưới cho hai tụi con thì có chi đẹp bằng cầu cao. Em xanh lê thì con, ôi cái duyên trời cho.
đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới em đón em về kết tình trăm năm. Đêm năm mới ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà cớ sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi láng chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật nguyệt đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Sớm biển khơi nên vì thế đừng lo em ơi, anh chịu trách nhiệm trên mọi cuộc chơi.
chiều cao anh hơi có hạn, nhưng em chịu là em có vàng. Giờ ngày mai bình minh ló dạng, anh đốt vàng mã anh tin luôn nàng. Em ơi em có bằng lòng đừng dẫn anh nữa, anh thấy lòng vòng vì ngồi kia như mưa đang ngóng em mà lãng quạng coi chừng ấy chồng. Đậm đà chân chất tình yêu mùi mắm nhí, Phan Thiết biên rộng hôm nay sẽ có hí. Đợi anh hỏi em lại lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi, nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hay là mày là mình anh hôm nay xuống chơi, anh hôm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi. Em mà em ngờ đâu anh mang trầu cá qua nước châu luôn, mai đi ta sang giàu quá xa to tin có ra muốn.
nó vào ngày 21 tháng 6 thì quý bảo cũng là ngày 21 chúng tôi nên trình lễ thân ít. Buổi lễ thân ít hôm nay năm hôm chúng tôi chỉ tiến trình và tăng lễ rồi có những cái vật mà năm hôm chúng tôi vừa mang tới. Năm hôm chúng tôi có mang tới 2 bộ khai, một bộ khai thì đường, một bộ khai diện là 4 hôm lễ vật để cho nữ hôn và bộ ra cho lăng để có khu gia nó có khu quyền. Xin quý ông nhận lễ vật mà năm hôm chúng tôi mới vừa đi. Tôi cũng đại diện cho bên họ nhờ gái để chấp lễ và nhận lễ của ông đại diện hoàng trai vừa trình qua. Nhiều khi kiếm đâu cô tích trên đời thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là giản đơn thôi như hình hài anh lúc này, anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi để anh che chở em hết. Quý hội đồng tưởng tập và quý bà thì hôm nay cũng là vào ngày 21 tháng 6 niên Quý Mão, ngày lành thắc tốt, được sự thống nhất của cha mẹ hai bên bác hợp cho đôi trẻ khi miếng sánh dương cùng hoàn thành. Hôm ngày nay cũng là lễ thân ý thì đại diện họ nhà trai ông đã nhường cho bên đại diện họ nhà gái để điều hành cái buổi lễ hôm nay. Vậy tôi cũng xin được gia đình đề cử để đại diện cho bên họ nhà gái nếu trong buổi lễ có điều chi sơ sức, mong quý ông và quý bà cũng chính thêm tôi xin thành thật cảm ơn. Vậy tôi cũng xin chính trình với quý tộc và quý bà đã đến giờ hoàng đạo để xin là tiến hành lễ. Vậy chúc nhất cho hai ông gia để thượng hương và thượng đăng để cho cháu nó làm lễ bái đường. Vậy kính mời hai ông gia. Mời hai ông quỳ xuống. Ngay của quyền thất tổ ông bà cũng về chứng chiếu nhờ ơn trên đất thúng trời nghiêu. Nay ai ông gia cũng con cuốn kính dương hương chúc của quyền nhờ của quyền thất tổ đổ cho tôi trẻ được bền duyên tơ tóc. Hai nén hương khó tỏ phủ điều đôi hồng đang sáng trôi tuyệt diệu. Cầu ông tơ sẽ duyên cho tôi trẻ nhờ bà nguyệt khấu chặt nhánh quỳnh mai. Nay thông tham gia chúng con mặc niệm trước của quyền nhờ của quyền thất tổ đổ cho tôi trẻ được bền duyên tơ tóc. Mà em cũng lời quãng đường ngày sau nhé, ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời, và con tim cùng chung một nhịp khi ta có đôi. Điều anh mong thật ra chẳng xa xôi đâu, cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta chua, đêm nhớ đêm nay. Yêu anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi để anh che chở em hết quãng đường ngày sau. Rồi, và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời,
cho em, riêng em mãi thôi. Con là dòng dốc lòng tiên lạc hồng, chỉ bái nay con được mẹ cha tác hợp, con nguyện làm tròn bổn phận thiên liêng. Tam bái nay con đê đầu phủ phục bệ tiền, quỷ trung duy nhất con không việc làm phiền lòng mẹ cha. Tứ bái nay con thành tâm đảnh lễ nội ngoại ông bà, trung tình con trọn đạo cho mẹ cha vui lòng. Con buông tay xá hay xá đi. Tiếp theo là tới phần lại bắt con hướng về ngôi tâm bảo chấp tay lại đồng xá bốn xá thầy bốn lần. Thành tâm đảnh lễ Phật đường, nhờ ơn trên hồ độ tình duyên mặn nồng. Tam bái ngày nay hai con kết nghĩa vợ chồng, tứ bái nhờ ơn Đức Phật độ con duyên lành. Xong xá bà sáng và xây rồi. Dạ xin kính trình với quý ông hội đồng cấp ba rồi. Tiếp theo cháu là lúc tiên mất có hậu lai, tam sáng nay hai con quyết cuối chí ra hoài, tấn xá nhờ trên tiền bối chín ngày thành mong. Cháu làm lễ xong kính trình với ông hội đồng hai đường lễ Phật có xong. Tiếp theo thì cháu là làm lễ thân tộc nội ngoại ông bà còn tại đường chút nhất để trân trọng thỉnh gia cấp nội ngoại. Quá giảm hết rồi. Tiếp theo để tỉnh giai cấp ông bà bên nội, ông bà bên ngoại, ông bà chân chân vợ chân ông bên tổng ông nói gì mấy ông đó có ông không? Có từ bác trở ra xuống hả anh xưa ơi. Tiếp theo để trân trọng kính tỉnh giai cấp là quý chú quý bác quý cậu quý dưỡng cô quý vị quý thiếm quý bác xuôi bước vào bàn hội đồng uống rượu để cho cháu nó đáp lễ. Em hãy hỏi anh rằng anh yêu em nhiều không, anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả... Dạ xin chúc tình với quý hội đồng lưỡng đồng và quý bà. Tiếp theo thì tôi cũng xin trình cái lễ là bên phụ mẫu của nữ du vi có cho con một số của hồi môn, tức là cha mẹ có cho cha mẹ vợ của chú rể đó có cho con gái là một lượng vàng 24 và đồng tình thêm một chiếc xe Alas. Còn bằng chị hai của cô dâu có cho em của con gái của mình là 5 chỉ vàng 18 thì tôi xin kính trình lên. Nó tôi cũng xin báo cho bên thân tộc hội nhà trai của mình đó, bên nữ chú hôn có đóng góp phần quà cho con để làm của hồi môn, để đầu vốn làm ăn về sau. Một cây vàng 24 là một chiếc xe. Rồi bên thằng chị của mà cô dâu nó có cho thêm 5 chỉ vàng 18 nữa đó. Chị hai con cho em gái mình mà, cho em gái mình đó, thông báo cho bên là cha mình được biết. Những áng mây thiên đường, dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Gặp nhau trong bi
phía trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả. Thưa quý vị, để ông tập kiến trình với ông ấy bằng quà cáp bên là được không? Đã cho đã đem xong rồi. Phần lễ xong còn chương trình trở lại thân đứng để thẩm quý thân đồng nhà gái hãy sắp xếp để đưa cho hai cháu về nhà chồng. Dạ, tôi xin trình cái lễ cứu để có quy hồi nha. Rồi, vậy là tôi cũng xin trình cái lễ để bế mạc cuộc lễ luôn. Dạ, dạ, dạ. Thỉnh bên hội nhà gái mình đi đưa dâu. Ờ, thì bây giờ núi dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những ngang mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Rộng hơn cả đất, xinh hơn cả trời. Anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những ngang mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ trong anh bây giờ có lẽ hơn cả ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Sợ mất nhau, xin hãy tự vào vai nhau. Từ đây em không còn khó, không có nước mắt đen về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Không có nước mắt đen về một mình đơn côi.
bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau. Thì cái thư hội đồng gia tộc kính trình quý ông bà lại lại thôi thì chúng ta xong cái đấy là phải tiến thân tộc họ ở đây là không có ai mà nào là
mà không bắt đi trong này rồi quà không ai có phải không, bây giờ bà ông không có nữa rồi, bây giờ tới bác chú cậu dưỡng cô gì mà thiếu mình gặp luôn đi rồi qua đây thì ai có ai thì vô đây nó mới vô lễ tiếng lễ để cho cháu nó làm lễ thủ tục phải không, rồi thủ tục đó. Tăng trọng kính mời và kính mời vỗ tay cái con luôn. Chứ mà để lâu lắm kè dèm qua
về anh trông không lỡ mất duyên tơ. Qua bao nhiêu nỗi thăng trầm, đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc, người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Trọn đời yêu anh nhé. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra, người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui rất khó đã có anh ở đây sẽ chia, chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, chỉ cần em hứa trọn đời yêu anh, làm vợ anh nhé. Và xin hân hoan chào đón toàn thể tất cả quý vị quan khách quý có mặt trong buổi lễ tân hôn của chú rể Hoàng Thành và cô dâu Kim Yến trong buổi sáng ngày hôm nay. Và kính thưa toàn thể quý vị, yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Và tình yêu là một trong những món quà vô giá mà tạo hóa đã ban tặng tất cả cho con người chúng ta. Để rồi ngày hôm nay chú rể Hoàng Thành chính thức nắm tay cô dâu Kim Yến về chung một mái nhà, để cùng nhau xây dựng tổ ấm, đi đến bến bờ tương lai của hạnh phúc. Và từ đây ta đã có đôi, như chim liền cánh, như cây liền cành. Và ngay từ giờ phút này, quý vị ơi, người ta nói trên thế giới có muôn triệu kỳ quan, nhưng kỳ quan đẹp nhất đó chính là tình cảm của gia đình. Bởi nơi đó có cha có mẹ, bởi nơi đó có sự hy sinh mà không quản chi ngày đêm khó nhọc, chỉ mong con mình khôn lớn nên người. Và dù con lớn, con vẫn là con của cha mẹ. Đi hết cuộc đời này, lòng cha mẹ vẫn mãi theo con. Và ngày vui, ngày hạnh phúc, ngày trọng đại này, cho phép Thiên Phúc xin được kính mời và giới thiệu về phía họ nhà trai của chúng tôi, cô và chú cùng tay trong tay bước về sân khấu. Đó chính là ông Nguyễn Văn Hoàng và bà Quỳnh Thị Diễm cùng tay trong tay về sân khấu ra mắt toàn thể quý vị trong buổi sáng ngày hôm nay. Một tràng vỗ tay cho họ nhà trai của chúng tôi quý vị ơi. Chương cánh thiệp hồng. Với
với họ nhà trai của chúng tôi là họ nhà gái cũng là song thân của cô dâu. Thì ngay từ giờ phút này Thiên Phúc được kính mời cô và chú ta trong tay bước về sân khấu, đó chính là ông Bùi Thanh Ngân và bà Trần Thị Của cùng tay trong tay bước về sân khấu ra mắt toàn thể quý vị và khách quý trong buổi sáng ngày hôm nay. Một tràng vỗ tay nữa đi bà con ơi. Quý vị, từ nay ta đã có đôi, như chim liền cánh, như cây liền cành. Yêu em chẳng quản xa gần, cầu không tay vịnh cũng lần mà qua. Yêu em chẳng quản đường xa, số nhà 618 em cũng về, mà số nhà 59 anh cũng sẽ đến cùng em. Và ngay từ giờ phút này, một tràng vỗ tay thiệt to, một lời cổ vũ thiệt chân thành cho sự xuất hiện của chú rể Hoàng Thành và cô dâu Kim Yến. Một tràng vỗ tay. Mời trên sân khấu này là đại gia đình của chúng tôi hạnh phúc nhất trong buổi sáng ngày hôm nay, xin được ra mắt toàn thể quý vị. Và quý vị ơi, để đáp lại tấm chân tình của toàn thể quý vị đã không quản đường xá xa xôi, bỏ thời gian vàng ngọc quý báu của mình đến đây chung vui cùng với gia đình, thì đại diện về gia đình của chúng tôi cũng gửi đến quý vị một cái gật đầu thay cho lời cảm ơn chân tình và sâu sắc nhất. Và ngay từ giờ phút này, Thiên Phúc xin mời đại gia đình của chúng ta dành một cái gật đầu để gửi tặng đến cho toàn thể quý vị và khách quý ở phía bên dưới ạ. Quý vị, đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Tình yêu thương vô bờ vô bến của cha mẹ dành cho con là cả một quá trình, là cả một quãng đời mà cha mẹ đâu cần phải chi tính toán với những đứa con thân yêu của mình. Chỉ cần các con hạnh phúc nên người là niềm vui đó cha mẹ dâng đôi lên gấp bội. Và ngay từ khoảnh khắc này, để thay cho lời cảm ơn chân tình và sâu sắc nhất, để đền đáp lại công ơn sinh thành của cha mẹ mình, thì một lần nữa Thiên Phúc trân trọng kính mời chú rể di chuyển về tháp rượu dâng rượu cho song thân của mình. Hứa chân tình mà quý vị đã không quản đường xá xa xôi đến đây chung vui cùng với gia đình trong buổi sáng ngày hôm nay. Và nếu như trong quá trình tiếp đón gia đình của chúng em cũng như những người thực hiện chương trình có điều gì sơ suất, cũng kính mong quý vị thương tình và lượng thứ bỏ qua. Khách đã có nhau trong đời, yêu anh ước muốn bấy giờ ngày đây rồi. Dù chót trái đất có vỡ đôi, anh vẫn đứng nơi đây thôi, vẫn mãi thôi để có. Till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something blue. I'll be waiting till I hear you say I do. Hãy lau khô giọt nước mắt, cả hết đi lòng rối bời, để anh được thấy em luôn. Chia tay nhé, mà khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. I'm a miracle in the making. Until this world stops turning, I'll still be here waiting. I'm waiting to make that vow that I'll be by your side. Chờ em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. Cause I love you, love you. I'll be by your side till the day I die.
Uống rượu không say nhưng nào say ánh mắt của em thơ nhẹ bay làm người ngất nhớ em đêm này. Ước gì hơn mong có em bên cạnh cùng em đi đến hết những tháng ngày về sau.
Trưởng đoạn thần nhất lũ nhóc mang bên giống qua đèn cần tất lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ. Chỉ cần gật đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hồi bao em tai ghế. Một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Dành nào người ơi ga ga. Ngoài xà đá ngoài hồ ca mình